lòng tôi khát khao trao nhau tin yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay làm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chia chia cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Vui lên đi, thỏa nỗi mong chờ.
cuộc đời mới đang chờ đợi ta. Trái tim, hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai chúng ta chung một mái nhà, là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng ngàn tiếng cười, ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ga lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi qua nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã khung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đôi ta. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng, rộn ràng ngày cưới từng ngày đời mong. Vui lên đi qua nỗi mong chờ, cho quên đi bao ngày mong nhớ, rộn rã cung đàn yêu thương ngập tràn, một cuộc đời mới đang chờ đợi.
người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình cũng tính đi thôi.
Điệu nhạc vui bừng lên ngày sinh nhật em, có vòng tay của anh và muôn lời ca. Như mừng em sinh nhật yêu xa. Đẹp như thế chưa đứng tìm người yêu em. Người yêu em là anh mà thôi. Chẳng còn ai ở trên trần gian đẹp trai. Nhìn là anh tài hoa xin làm thơ ca. Để ca hát với em giữa đêm vui này.
thì tôi hôm nay là thay mặt
ngày hôm nay rất vinh dự được nhận được sự ý kiến cũng như là của gia đình, thay mặt gia đình chân thành cảm ơn để có tiếp sau này bác gái đứng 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 luôn ở trên đấy đấy. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Một ngày chọn lấy một giờ, mà giờ đẹp nhất là giờ đi đón cô dâu. Khi đi bớt trẻ bớt già, cụ ông đi trước, cụ bà theo sau. Khi đi ta bảo nhau đi, ta đi là để rước dâu về nhà. Kính thưa toàn thể các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, các bạn nam thanh, nữ tú đang có mặt tại hội trường môn của gia đình nhà gái ngày hôm nay. Thay lời của gia đình và nói đỡ lời của cô dâu, danh thiên được trân trọng kính mời toàn thể quý vị đại biểu, tân quý khách xa gần đã không quản ngại đường xá xa xôi, bớt chút thời gian vàng ngọc để về chung vui cùng gia đình. Xin chúc toàn thể hai họ thật nhiều sức khỏe, thư thái, thoải mái. Chúc cô dâu và chú rể trăm năm hạnh phúc. Và ngay sau đây, xin mời mẹ và hai chị gái của cô dâu lên trao quà cho cô dâu. Xin được kính mời. Dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ
bên giàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nào. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thân là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng.
cho những người làm chương trình. Xin gửi tới quý vị một lời chào, lời kính chúc sức khỏe trân trọng nhất. Chúc quý vị một ngày thật vui vẻ, hạnh phúc và tràn đầy tình yêu. Sự chú ý lên sân khấu để chào đón và ngắm nhìn sự hiện diện của hai nhân vật chính trong ngày trọng đại hôm nay. Tôi mời chú rể Tuấn Hưng sánh đôi cùng dâu Vân Anh, tay trong tay tiến về lễ đường tình yêu. Và rất xứng đáng để quý vị nổ những tràng vỗ tay thật lớn để chào mừng. Xin mời. Tay trong tay họ đang dìu nhau đi lên, trong niềm hân hoan của những người đến trải mật ngọt của tình yêu. Cú chào toàn thể quý vị có mặt tại đây. Và rất xứng đáng để quý vị nổ những tràng vỗ tay lớn hơn nữa để chúc mừng hạnh phúc. Xin mời. Thưa quý vị thân mến, trong cuộc đời của mỗi con người thì ai cũng vậy, phải trải qua biết bao nhiêu năm tháng để đi tìm một nửa trái tim thương yêu của cuộc đời mình. Và ngày hôm nay, Tuấn Hưng, Vân Anh, cô dâu và chú rể cũng đã phải trải qua một quãng thời gian rất dài để tìm hiểu, để yêu thương nhau. Và họ cảm thấy rằng mình rất hợp nhau, rất yêu nhau và phải cần có nhau trong cuộc sống này. Họ sẽ cùng nhau chèo lái con thuyền tình yêu đến bến bờ hạnh phúc. Cảm ơn toàn thể quý vị đã có mặt tại đây để minh chứng cho một tình yêu chính thức đồng hoàng nghĩa trái. Chính vì vậy, trong giây phút trang trọng này, tôi xin được thay mặt cho những người làm chương trình cùng với trung tâm tổ chức kiện Minh Tuấn xin được trân trọng tuyên bố hôn lễ chính thức được bắt đầu. Quý vị thân mến, hãy đừng quên những tràng vỗ tay lớn hơn nữa để chúc mừng cho sự kiện trọng đại ngày hôm nay. Xin được cảm ơn những tràng pháo hoa rực rỡ, cảm ơn những tràng vỗ tay, những tình cảm của quý vị đã dành cho cô dâu chú rể chúng tôi trong ngày trọng đại nữa. Ngay bây giờ, ban tổ chức xin trân trọng kính mời hai vị đại diện của hai bên gia đình sẽ cùng lúc bước lên sân khấu để có đôi lời chia sẻ, phát biểu và cảm ơn tới các vị quý đã có mặt ngày hôm nay. Xin mời. Vâng, và để tỏ lòng hiếu khách thì gia đình họ nhà trai chúng tôi xin phép được nhường lời cho đại diện gia đình họ nhà gái. Xin mời bác sẽ có đôi lời chia sẻ phát biểu trước, trân trọng kính mời. Kính thưa các cụ hai họ, kính thưa tất cả bạn bè nam nữ thanh niên của hai cháu, qua một thời gian cháu Vân Anh mấy cháu Hưng đã tìm hiểu đến nay đã chín mùi, được sự nhất trí của hai gia đình cũng như chính quyền địa phương, đến ngày hôm nay ngày lành tháng tốt, hai gia đình đã chọn ngày lành tháng tốt để tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Trước hết tôi đại diện cho họ nhà gái đưa cháu Vân Anh về đây làm dâu, làm con, làm cháu trong dòng họ. Cuối cùng tôi xin chúc sức khỏe toàn thể hội hôn, sức khỏe, hạnh phúc. Xin hết. Một tràng vỗ tay thật lớn để cảm ơn lời phát biểu rất là ân tình, rất sâu sắc của vị đại diện gia đình họ nhà gái. Và ngay sau đây xin mời lời phát biểu đến từ vị đại diện gia đình họ nhà trai, trân trọng kính mời bác. Kính thưa các cụ, các ông, các bà cùng bạn bè nam nữ thanh niên của hai cháu, hôm nay là ngày lễ trọng đại của hai cháu Tuấn Hưng và Vân Anh. Tôi thay mặt gia đình nhà giai xin chân thành cảm ơn sự hiện diện của quý khách, xin chân thành cảm ơn. Trong thời gian tìm hiểu của hai cháu đến nay đã chín mùi, được sự nhất trí của chính quyền cũng như sự vun vén của hai gia đình, hai cháu từ giờ phút này tôi sẽ công bố chúc cho hai cháu mãi mãi là sâu hiền dễ thảo của hai gia đình bác giới và bác quý. Xin chân thành cảm ơn. Một lần nữa xin được cảm ơn lời phát biểu rất ân tình, rất ngắn gọn, đầy xúc tích của vị diện gia đình họ nhà trai. Và ngay bây giờ xin mời hai bác đại diện hai bên gia đình thân mến ạ. Mời hai bác hãy bước ra giữa sân khấu, dành cho nhau một cái bắt tay, một cái ôm thật chặt để gắn kết tình thông gia, vỗ tay thật lớn để chúc mừng cho tình cảm hai bên gia đình của chúng tôi, thưa quý vị. Cảm ơn hai bác rất nhiều. Mời hai bác hãy trở về bàn hình dự của mình để tiếp tục dùng tiệc chung vui cùng với gia đình. Xin mời quý vị hãy cùng hướng lên sân khấu để cùng chứng kiến những nghi lễ vô cùng là quan trọng dành riêng chú dâu và chú rể. Tôi mời cô dâu chú rể thân mến hãy nắm tay nhau tiến lên giữa lễ đường tình yêu. Xin mời. Hãy hướng mình vào nhau. Trong giây phút trang trọng này, tôi mời chú rể Tuấn Hưng thân mến hãy trao vòng nhẫn cưới. Đó chính là biểu tượng, là bằng chứng tình yêu và dẫn thủy mà cô dâu chú rể dành tặng cho nhau. Nguyện sẽ yêu thương và gắn kết với nhau đến trọn cuộc đời. Xin mời.
hai lời muốn nói. Suốt cuộc đời này anh mãi nguyện yêu em. Anh sẽ cùng em đi đến chân trời góc bể, cùng em lên tháp xuống gành. Chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua mọi chông gai gian khó, cây đắng ngọt bùi của cuộc sống, để đi đến cái đích của hạnh phúc. Một ngôi nhà nhỏ, một hạnh phúc lớn, một gia đình đong đầy yêu thương. Sau khi đeo nhẫn lên tay người mà mình yêu, tôi mời chú rể Tuấn Hưng thân mến, hãy thể hiện cuộc đời đi đến cuối con đường, dù là con đường đó có trải đầy hoa hồng hay đầy chông gai. Rồi cắt đi, cắt đi, cắt đi, cắt. Mời cô dâu chú rể tiếp tục nắm tay nhau tiến ra tầng tháp đi để cùng chung tay khơi nguồn yêu thương, xin mời. Quý vị ơi, vỗ tay thật lớn để cùng cổ vũ cho chú rể ngày hôm nay được không ạ? Rất là tuyệt vời cho mọi người xung quanh của chồng, cho tình thêm mặn, cho lòng thêm yêu. Dù kia muốn nói bao điều, sau ngày hôn lễ vẫn yêu một đời. Về tươi lên. Và ngày hôm nay chú rể Tuấn Hưng, cô dâu Vân Anh cũng đã chính thức rung động trái tim thương yêu của đời mình. Và họ nguyện sẽ kề vai sát cánh để đi bên nhau đến. Xin mời cô dâu chú rể hãy ít tay nồng tay, môi kề môi, uống với nhau ly rượu giao thề. Quý vị thân mến, cô dâu chú rể chúng tôi sẽ thề hẹn với nhau qua ly rượu này rằng trọn cuộc đời sẽ giữ lòng chung thủy, khi thịnh vượng cũng như lúc gian nan, khi đau ốm cũng như lúc mạnh khỏe, để yêu thương và tôn trọng nhau suốt cuộc đời, và với ly tâm sống với nhau trọn đời trọn kiếp trọn thủy chung. Đẹp trai, cảm ơn tới sự diệt của toàn thể quý vị. Cảm ơn quý vị đã sắp xếp thời gian và công việc để trở về đây tham dự hôn lễ của dâu và chú rể ngày hôm nay. Xin được thay mặt cho cô dâu và chú rể cảm ơn tới món quà của mẹ rất nhiều. Tiếp tục xin mời món quà của chị Thảo, chị gái của chú rể cũng có món quà để trao tặng cho hai em của mình trong ngày hạnh phúc. Xin mời chị trở lên sân khấu trao tặng món quà này cho hai em. Chính vì vậy mà bố của chú rể sẽ trao tặng món quà này cho dâu và chú rể. Xin được thay mặt cô dâu chú rể cảm ơn món quà của chị rất nhiều. Tiếp theo xin mời món quà của chị Thảo. Đại gia đình thân mến, hãy nán lại sân khấu để ghi lại một khoảnh khắc rất là tuyệt vời ngày hôm nay. Anh biết chẳng ngoài
Chúng ta một tràng vỗ tay để động viên tinh thần đi quý vị ơi. Cảm... Ai có những ca khúc của mình xin mời quý vị hãy tự nhiên nè. Đăng ký với ban tổ chức của tôi ạ. Xin mời một cánh tay đầu tiên được không ạ? Vâng, xin mời chú. Vì em làm tôi tình ơi, anh cứ không ngồi cứ thành lâu đời. Đợi chờ một đêm trăng lao tới, đợi chờ vàng hôn lên mặt tôi, đợi một lần không gian đời mới, tôi hai đứa chúng ta mà thôi. Khơi lên đất quang vũ trụ trong đèn. Thank you.
Cảm ơn giọng hát của chú rất nhiều. Một lần nữa xin được truyền lời của gia đình Hoa Nhà Trai cảm ơn tới sự diện của toàn thể quý vị rất nhiều, và đặc biệt là cảm ơn tới toàn thể quý vị có mặt từ đại diện gia đình Hoa Nhà Gái cũng đã bớt một chút thời gian để trở về đây tham dự hôn lễ. Kính chúc toàn thể quý vị có thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, may mắn và thành công. Xin được trân trọng cảm ơn rất nhiều. Làm thơ tình ai, anh sẽ gom mây kết thành lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương niệm sáng, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn, hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý, và lâu đài mang tên tình ái đón hai đứa chúng ta mà thôi. Trần gian anh đưa em vào bằng tiếng hát, chấp đôi cánh những thiên thần. Em ơi lâu đài tình ái đó sáng trong ánh tinh cầu xa, cho nên cho dù nghìn năm qua còn vẫn vương đôi hồn. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ái, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối, thì lâu đài mang tên tình ái đón hai đứa chúng ta mà thôi.
anh sẽ vì em làm thơ tình ai. Anh sẽ gom mây kết thành lâu đài, đợi chờ một đêm trăng đào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương điểm sáng, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn. Hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý, và lâu đài